Này cây khế tàu nha các bạn. Cái gốc của nó sâu dưới kia kìa. Cái này nó cao cỡ 5 mét đó. Cái gốc bự bề ngang chắc cỡ 2 tấc. Này nó cao lên. Nó cao lên đây. Cái lá lâu rồi mới gặp lại nó. Hồi nhỏ thì hai cái trái ăn nè. Chùa dữ lắm nha. Hai cái trái ăn. Xin trái à. Ồ, cái hoa của nó. Hoa của nó màu đỏ. Cái trái non này. Xin một trái nha. Quá chua. Quá chua. Khế tàu.